Hello, hello các bạn. Đấy, các bạn thấy quắc nhiều không? Đây, thòng 7 ha. Các bạn, một bộ mà các bạn nếu mà các bạn mua đầy đủ á, thì nó sẽ là một bộ thòng này. Bộ này là gồm 10 chân này các bạn. Mỗi chân thì nó gồm có 5 cái thòng. Tổng một bộ như thế này là 50 cái thòng lọng ha. Và nó bao gồm mà cả loa để bẫy này, loa. Đấy, loa này loa điều khiển từ xa nhá. Có túi đeo đàng hoàng ha. Túi đeo. Đấy. Rồi loa và cả thẻ nhớ này nhé các bạn. Thẻ thì chỉ bỏ sẵn hết trong pin cái khe này rồi. Khi các bạn mà về, các bạn chỉ cần mở nguồn lên thôi và bấm play. Đấy. Play thì nó sẽ chạy nhá. Đây có cục sạc rồi. Đấy. Sạc này. Rồi cái khiển này, điều khiển từ xa này. Rồi. Rồi, và cả quất. Rồi tức thì lấy con quất này về nhé. Này thì mình dùng thì nó sẽ không có bị hư nhanh như là mấy cái loại như là cái máy quất non của thằng Malai này, thì cực kỳ bền luôn. Đó các bạn nhìn này. Rồi nhìn này. Đấy. Chân tay mỏ mắt rồi rất là đầy đủ luôn. Nó đang ở cái thế này, gọi là cái thế mà đang chửi lộn các bạn, đang kêu, đang gào lên á. Đây là cái thế mà cái, nó đang gào ra theo cái tiếng này này. Đây, theo cái tiếng này. Còn cái này quay không quay nhanh, nó đang gào theo cái tiếng mà wow đấy, đấy nó đang gào. Thì con quắt đuổi ở ngoài mà nghe cái tiếng này ra mà gặp cái con mà đang hả mỏ đang kêu như thế này thì nó sẽ phóng tới ngay. Nó rất là hiệu quả, cho cái này rất hiệu quả. Một bộ mà các bạn thích thì các bạn hãy đầu tư một bộ như thế này về nha, về chơi ha. Đấy, đầy đủ như thế này. Đấy. Rồi loa mình đeo vào. Đây, để cái đen cho bạn xem nhá. Đấy, ok chưa? Rồi cộng với lại một bộ thòng lọng ha. Đấy, phải không cá? Đấy, như thế này. Rồi một con quất giả. Đấy, như thế này thôi. Các bạn xem này. Rồi, thế là các bạn có thể bắt được quất rồi đấy. Phải không ra? Rồi, ok.